Bạn đã biết những mẹo này chưa? Đặc biệt là mẹo cuối cùng. Mẹo 1, đổ nước sôi lên sủi cảo. Hâm ở chế độ nóng nhất trong 6 phút. Lấy ra và cho gia vị vào. Sủi cảo đã được nấu xong. Mẹo 2, khi bóc vỏ quả măng cụt, dùng lực ấn mạnh cuống. Sau đó, bóc cuống ra. Chỉ cần bóp nhẹ vỏ, sẽ lấy ra được quả măng cụt nguyên vẹn. Mẹo 3, lấy một nắm gạo đặt lên khăn giấy, nắm chặt lại. Nếu trên giấy có vết dầu, chúc mừng, bạn đã mua phải gạo đã được đánh bóng. Còn không có dầu là gạo chưa đánh bóng. Mẹo 4, lâu nay cứ nghĩ lỗ trên bao bì snack là để treo, nhưng không phải đâu. Chỉ cần xé ra là có thể mở gói dễ dàng. Nếu chưa ăn hết, bạn có thể cuộn lại như thế này, sau đó gập lại vào trong là xong. Mẹo 5, khi đi du lịch, dù che nắng rất khó gập lại, hãy thử làm như thế này. Dễ lấy và cũng khó bị mất. Bạn đã làm được chưa? Follow kênh để xem nhiều mẹo hay nữa nhé.